Quay đi. Đá chú em. Em đứng chuồng chưa ấy? Em ghi trái rồi. Anh nói với thằng chưa ghi trái nào nè. Không. Đây. Mày có hậu nhiều quá nhiều cái hậu này tiền đạo nên chạy là không được. Anh đặt chung vợ, sao nó giữa ơi? Sao nó giữa với Quân ơi, cho anh đặt chung vợ. Mấy đó Kiệt. Mỹ đó Kiệt ơi, Mỹ nè, Mỹ nè. Cánh nào, cánh nè. Chị rồi chị. Lùi xuống đi. Một con lúc nữa, một con đâu. Hay quá rồi. Không để ý vậy đó. Bớt nói đi luôn. Lo hút thuốc anh vô anh đá rồi. Hiện trường chuyện hay ai nói gì nữa, trường chuyện hay đó giờ rồi. Đó giờ trường chuyện hay đó giờ rồi, mới hay đâu mà. Hồi vô trận nào chẳng hay. Trường nào mới hay hả? Trận nào đó cũng hay á, bởi vì em vừa bị nó luôn. Chưa bao giờ thấy nó thất tình luôn á, bữa nào cũng hay. Thấy lâu lâu có thất tình á. Nó bị bệnh hay sao? Cánh nào, cánh đây cho ta chuyền nè. Kéo lên. Hai người này. Đứng. Chọc, được, xuống. Thôi. Thằng chết. Chắc chiêu cơ hội đi. Vô luôn Sĩ. Hai người này, dưới mấy người này lùi đây. Một con luôn. Chạy với con, Sĩ đâu, chạy vô. Bỏ đây, mình đó. Ai đi chưa coi mà. Mỹ này kìa trường. Anh sĩ kìa trường. Mỹ. Hay. À. Một con em luôn. Chạy xuống. Tốt rồi.
Đá đi, banh chưa ấy mà. Anh xảy rồi. Không sao Quân. Tốt rồi. Sút đi. Vậy không tạt mạnh lên. Thôi hết tình huống rồi, anh Bảo nói rồi thôi. Chả coi. Gần lại cho Mỹ ném nè. Anh mà sợ thằng Long á sợi. Anh phải xúc nó chứ. Vậy Trường. Tốt, dẫn đi Mỹ, của em nó Mỹ.
Anh Hùng, quay anh Hùng. Anh Hùng mà, đừng có giành mà anh Hùng à. Mà xối mày em. Hay quá, nói một câu chí rồi chứ. Gần lại Mỹ, thấp lại Mỹ. Sút. Chạy lên tao. Chạy mạnh lên. Ôi em Mỹ ơi. Hai banh vào đỡ đường chạy mẹ luôn. Ra qua ngoài vô rồi thế. Đúng rồi. Có cánh ra, có cánh không? Ê! Ôi ơi. Anh đầu lên sợi. Căng đi đó. Trời ra cho anh lên thôi. Chạy cho anh sĩ. Đúng rồi. Hay quá vậy, động tác giả hay rồi chưa? Chuông. Long kìa anh. Chuyện anh bóc anh sao? Chi lý. Quân. Sĩ, tập trung sĩ.
Hãy đừng ơi. Xuất quân. À, lấy anh Sĩ, còn anh Sĩ, ráng anh Sĩ. Quân nào, bắt tay. Đúng rồi. Sau có. Đánh thải à. Chạy về. Phá. Tốt rồi, phá gì đó. Em thấy anh Hùng thỏ đó anh Hùng ơi. Em thấy anh Hùng thỏ đó anh Hùng ơi. Hay anh Hùng thỏ rồi đã cái gì. Sơn đua vậy hả? Chấp Sơn 2 bước. Cắt kéo vào Sơn này vô tiếp rồi. Tập trung này, bên kia kìa, bên kia. Em lùi sau nha, em lùi sau nha. Anh ở giữa này. Rồi lùi sau này. Ôi. Sơn. Ôi. Chạy. Được. Được quanh. Ba lũ mày. Đây nè. Này. Được không? Hay quá Long ơi. Qua đây. Đừng đẩy được. Đây quay Hùng ơi, tua luôn, hết luôn.
Duy. Hay quá. Đừng có rối anh em ơi. Phú ơi. Xuống. Chưa. Tốt, không quay. Thôi phải không mà chạy. Hay quá. Rồi mệt thay. Quá yêu. Giữ con. Con chân thôi. Ơi, bình tĩnh bao. Con. Giật con. Chết trái. Quá người. Tốt quá Hưng ơi. Hai người đi. Dạ đi, ráng xíu nữa đi, 5 phút nữa đi. Bên trái. Đừng có gì nữa. Cái gì đây? Gì để đảo vậy? Đi vào đi. Chạy chơi. Hai người đến đảo nó ngủ kìa. Vô đi. Kìa, tụi con. Kìa, ôm kìa. Quán không? Con muốn chạy không? Rồi, ta ăn luôn, chạy luôn. Vậy luôn. Trời ơi, xỉ ơi là xỉ. Bỏ. Cho nó mình ơi, đúng rồi. Em đây. Giữa này không. Kìa đập cái phạt. Rồi thay đi. Ai về thay đi. Ai đã đầu hiệp 1 bây giờ thay đi. Anh có thay cho em á. Chứ rồi. Anh có thay đây. Anh có thay cho tôi. Anh đi vào rồi đấy. Em qua bên này anh tự chân anh phân lên đi. Cho nó đỡ bàn lại. À, này có người có hấp tích rồi đấy. Đi bàn 3 chân rồi đấy. Đừng đi tiếp lại đi. Con tới gương mà chưa chắc ghi nhiều lắm á. Anh mà chắc chưa ghi nhiều lắm á. Đây là, ở đây hả? Hai trái. Năm hai. Giúp vô. Ui. Lùi giữa này. Đừng có chạy đi, mình đang chậm mà. Rồi, đi từ lên thôi, không làm rồi. Từ từ thôi mình ơi. Hay rồi Trường ơi. Hay chưa? Trường. Phải. Cái này. Chỗ kia luôn á. Mới nói ai xong ai? Mới nói ai xong đúng không? Sao chặt cái cháy kìa lên kìa. Bảo chạy đây. Bảo chạy trước đây. Lên có chuyện anh. Cái đồ của ai đấy nha, cẩn thận nha. Nghĩ rồi đó. Còn đánh bình nữa. Rồi đi. Đánh bình đi. Đứng lại. Đấy, áp sát luôn. Anh bình đằng sau. Đâu? Bắt mạnh trên đuôi. Bình. Tốt rồi. Hay rồi. Dùng rồi. Đừng ăn đi. Đỡ đôi tay thôi đó. Ơi, Trường. Đã bảo đánh bình đi bỏ đi, bình cho anh đánh được Trường. Vô con đi xảy, vô con. Này nó chạy sao anh vô. Đóng. Đây. Đây, mình có theo anh rồi á. Đã thế sao cái kia anh được anh?
anh biết lý do cho anh bị. Cũng rồi, tập trung này. Tập trung này. Không nói nữa. Đi ra chọn gáy sâu. Cũng là đội hình này. Không có anh cài đã khai hẳn đấy. Gì nữa. Ôi ơi, người khác có một người nữa đấy. Ai tiền đạo hả? Một tiền đạo thôi, còn một người lùi về đá giữa hỗ trợ anh này, sao bỏ hết giữa vậy? Trả lại mất nợ đây không được. Cái gì phải khen ơi. Nhà đi được con này nhá. Nhà đây ơi. Mới 73 hả? Ba mươi rồi anh. 30 anh. Được ơi, được. Cái thằng. Long. Ép đi. Ép giữa, không cho chuyền về, không cho chuyền đi luôn. Cho chuyền lên thôi. Về chưa? Mỹ à, về đi. Hey. Bốn người đứng xung quanh em rồi. Bên qua đỡ người quăng vậy. Phải chạy chết luôn rồi. Bay qua cũng được, kéo người lại đâu á. Trốn đi. Chạy ra không chạy ra. Mai đất cái đít rồi này. Vô nha, tập trung nha. Trời chuỗi mình đó. Chúng mà không. Rồi, thực tế. Hân lên Hân. Bước lên Hân. Ba người kia. Hay quá Hưng ơi. Vào dễ gì đi qua Hưng được.
Về đây, về đây. Về đây, đó, em lên nha. Anh ơi. Đừng cho quá cho lừa thôi. Đây cánh đi anh Hùng, anh Hùng. Đá là đi hết trơn rồi. Anh Sơn ơi. Thành chưa? Chút nha. Lâm, về đó. Được mà, được mà. Xin lại con nhé, xin chưa? À, còng lưng anh ơi. Gì mà đến tụi này. Anh em còng lưng hay là em còng lưng? Vậy ta biết ai còng lưng hả? Quay mặt lại anh, đừng có nhìn xem anh làm gì, quay mặt lại người chạy kìa. Ôi! Một một đó. Thế mấy bạn chết rồi. Giữ bóng anh em ơi, đá chậm thôi, giữ bóng này. Đánh người luôn anh em ơi. Anh Bình ơi, để em đá đưa cho. Đừng ép nữa, vậy thôi, Vũ ơi.
Em mở đông lắm. Bốn năm thằng không? Đây. Giữ phải lại.